Kính chào quý khán thính giả của chương trình đài truyền hình Phố Bosa TV. Tôi là bác sĩ Win Tran đến từ tổ chức VietMD.net và trung tâm y khoa Win Medical Center tại Los Angeles, Hoa Kỳ. Hôm nay chúng ta sẽ nói về loãng xương. Đây là một chủ đề mà rất là nhiều phụ nữ Việt tại Việt Nam cũng như tại Mỹ mắc phải cái bệnh này. Như vậy loãng xương là gì? Xương chúng ta là một cái cơ quan sống, và theo thời gian mỗi ngày khi chúng ta càng lớn thì xương chúng ta càng ngày càng bị loãng đi. Nói cách khác là cái mật độ xương chúng ta bị giảm. Có nhiều lý do, nhưng mà tại vì xương chúng ta hàng ngày liên tục được tạo ra và liên tục được mất đi. Nhưng mà khi chúng ta lớn tuổi rồi thì cái số lượng xương mất đi nhiều hơn xương chúng ta được tạo mới ra, thành ra chúng ta bị loãng xương. Giống như quý vị xài nhiều tiền hơn là quý vị kiếm tiền, thành ra quý vị bị nợ. Đặc biệt đối với phụ nữ, quan trọng là sau 50 tuổi thì họ không có còn chu kỳ kinh nguyệt nữa. Thành ra estrogen là một trong những hormone rất là quan trọng trong sức khỏe của xương. Tại vì estrogen ngăn cản cái sự mất xương đi. Vì vậy đối với phụ nữ sau khi mà mãn kinh rồi thì cái rủi ro về loãng xương rất là cao. Đây là lý do tại sao mà tất cả những cái hội y khoa Hoa Kỳ và trên thế giới khuyến cáo là chúng ta truy tầm hoặc là tầm soát bệnh loãng xương của phụ nữ khi mà họ đến năm 65 tuổi. Nếu như phụ nữ mà dùng những cái thuốc ví dụ như là về steroid hay những thuốc khác thì chúng ta đi tìm truy tầm bệnh loãng xương có khi còn sớm hơn, thường 55 hoặc là 50 tùy vào trường hợp. Như vậy triệu chứng của bệnh loãng xương là gì? Thường thường quý vị sẽ không có triệu chứng cho tới khi nào mà xương quý vị loãng tới mức mà nó bị vỡ. Quý vị tưởng tượng xương bình thường là nó bao gồm nhiều, nó nhiều cái kết nối bên trong. Theo thời gian nó loãng xương từ từ nó mất đi, và chúng ta xương càng ngày càng yếu đi, tới một lúc nào đó nó không đủ mạnh nữa, thành nó bị vỡ. Cái cách vỡ thông dụng nhất của bệnh loãng xương là vỡ cái xương cột sống. Quý vị thấy trong hình này, ở đốt sống này thì nó nhỏ hơn so với hai đốt sống này. Thì đây là một trong những cái ví dụ cho thấy là khi chúng ta lớn tuổi và một trong những đốt sống ở phía sau lưng, đốt sống phía lưng, khi mà mật độ xương nó quá giảm, nó yếu và trọng lực của cả cơ thể áp lực lên, và theo thời gian thì nó bị đè xuống và nó vỡ. Nhiều quý vị sau một đêm ngủ thức dậy tự nhiên thấy đau ở lưng, đau cực kỳ luôn, và thấy mệt trong người, và khi đi chụp ra và thấy cái dáng đi mình thay vì đứng như vậy tự nhiên khom như vậy. Có nhiều bác lớn tuổi 80 tuổi đi lúc nào cũng khom lên như vậy, là tại một phần là cái khớp này nó bị vỡ ở phía trước này. Quý vị thấy nó vỡ thành ra cái xương mình nó cụp là như vậy. Thì đây là một trong những cái dấu hiệu nguy hiểm của bệnh loãng xương, là khi xương nó quá loãng, chúng ta bị vỡ và chúng ta lùn đi. Thì cái cách tốt nhất để chữa trị loãng xương là ngăn ngừa nó bị vỡ trước khi mà nó xảy ra. Thì hiện nay có nhiều thuốc để uống để giảm đi cái cách làm giảm cái quá trình loãng xương. Thuốc thông dụng nhất chúng ta hay dùng đây là alendronate. Thì thuốc này quý vị uống một tuần một lần. Thì cái cách uống thuốc này rất là khó, tại vì quý vị phải ngồi thẳng lưng và uống trong lúc nhịn đói, và uống xong không được ăn gì hết trong vòng 30 phút. Tại sao? Tại vì cái thuốc này rất là khó để hấp thụ, thành ra nó bắt buộc quý vị phải uống đúng thuốc, cách uống phải đúng, và uống xong là phải đợi nó hấp thụ vào, và thậm chí nó hấp thụ vô cơ thể chúng ta cũng rất là thấp, dưới 10%, có nghĩa là uống 100mg chỉ hấp thụ dưới 10% thôi. Và cách thứ hai là uống chích thuốc, nó gọi là Prolia, thì chích thuốc khoảng 6 tháng một lần. Thì tại phòng khám chúng tôi dùng cả thuốc uống lẫn thuốc chích, và cả hai cái này đều làm giảm quá trình loãng xương và thậm chí còn tăng mật độ xương sau một thời gian dùng. Nói tóm lại, bệnh loãng xương là một bệnh rất là thông dụng của người Việt tại Việt Nam cũng như tại Hoa Kỳ, và cái cách ngăn ngừa và chữa trị hoàn toàn có thể chúng ta có thể ngăn ngừa được bằng cách theo dõi, đo mật độ loãng xương, có một chế độ ăn uống phù hợp. Quan trọng hơn là quý vị ăn uống phải có vitamin D, phải có calcium và phải đầy đủ dưỡng chất, và tập thể dục. Tất cả những cái này sẽ làm chậm đi quá trình loãng xương của quý vị. Và cuối cùng chúng ta muốn nhắc ở đây là cuộc sống lành mạnh, cái chất lượng cuộc sống nó quan trọng hơn. Nhiều quý vị bị loãng xương khi mà bị vỡ phải nhập viện, và sau đó cái chất lượng cuộc sống bị thay đổi kinh khủng lắm. Chúng tôi khuyến cáo quý vị nên chăm sóc xương của quý vị ngay từ bây giờ. Và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Sống Khỏe của đài truyền hình Phố Bosa TV. Và tôi là bác sĩ Win Tran đến từ trung tâm y khoa Win Medical Center và tổ chức VietMD.net. Xin cảm ơn quý vị.